Nhờ sự ủng hộ và đồng hành nhiệt tình của quý vị, thông qua buổi workshop này, chúng tôi muốn mở ra một góc nhìn toàn diện hơn trong việc chăm sóc sức khỏe. Đặc biệt, buổi workshop này sẽ là cơ hội để chúng ta cùng nhau khám phá một chủ đề vô cùng thiết thực và ý nghĩa: bảo vệ sức khỏe toàn diện trong thời đại biến đổi khí hậu. Welcome to all esteemed guests and colleagues who have gathered here for the closing event of Hạ Long Usula Reiki Center opening program. The recent series of opening events has left a lasting impression thanks to our enthusiastic support and companionship. Today, in the warm atmosphere of our closing ceremony, we have the opportunity to reunite, reflect on our achievements, and share valuable experiences. In particular, this workshop is an opportunity for us to explore a highly practical and meaningful topic: comprehensive health protection in the era of climate change. Biến đổi khí hậu không còn là khái niệm xa lạ mà đã trở thành thực tế, ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của chúng ta hàng ngày. Từ những cơn bão mạnh mẽ, mực nước biển dâng cao đến nhiệt độ ngày càng nóng, biến đổi khí hậu đang đặt ra những thách thức lớn cho toàn cầu. Đặc biệt, rất nhiều nước trên thế giới như Nga, Trung Quốc, Ấn Độ đang chịu những ảnh hưởng nặng nề của biến đổi khí hậu, chịu sự tác động mạnh mẽ của những hiện tượng thiên nhiên khắc nghiệt, khiến đời sống, các nhu cầu thiết yếu của người dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Có thể nói, sức khỏe và tính mạng của mỗi người đều đang bị đe dọa bởi những hệ quả khó lường mà hiện tượng này có thể mang lại. Hiện nay, thực trạng biến đổi khí hậu đang diễn ra với tốc độ chóng mặt. Trong năm 2024, Kim Sri đã đưa ra các dự báo về tình hình môi trường, thiên tai và những dự báo đó đang dần trở thành hiện thực. Cụ thể, năm 2024 báo hiệu sự tang thương, chết chóc thực sự sẽ xuất hiện và trở nên mạnh mẽ ở khắp mọi nơi. Chúng ta sẽ phải nghe nhiều hơn các thông tin về động đất, núi lửa, hỏa hoạn, sóng thần, dịch bệnh ở quy mô lớn hơn những gì chúng ta lo ngại. Sức khỏe con người sẽ ở mức đáng báo động. Các vấn đề liên quan đến phổi, da, tay chân, hệ thần kinh rất dễ xảy ra tình trạng nhiễm khuẩn. Hãy cùng điểm qua những thiên tai đã xảy ra trên thế giới thời gian qua để có cái nhìn cận cảnh về thực trạng biến đổi khí hậu. Lũ lụt ở Nga. Tháng 4 năm 2024, Orenburg của Nga kéo còi báo động di dân khẩn cấp vì lũ lụt, khiến hàng nghìn người dân phải sơ tán ngay lập tức do nước lũ dâng cao sau khi các con sông lớn vỡ bờ. Trận lũ do băng tan đã buộc hơn 120.000 người phải rời bỏ nhà cửa ở dãy núi Ural của Nga, Siberia và Kazakhstan khi nước của các con sông lớn chảy qua tràn ngập các bờ kè. Lũ lụt tại Trung Quốc. Tối 21 tháng 7, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy 10 thi thể trong khi còn 29 người mất tích sau trận lũ quét do mưa gây ra tại sông Dương Tử. 2 giờ 30 sáng ngày 20 tháng 7, lũ lụt trên một con sông địa phương khiến hư hại hơn 40 ngôi nhà. Cũng chính những trận mưa nghiêm trọng này đã ảnh hưởng đến sự an toàn của siêu đập thủy điện lớn nhất hành tinh, đập Tam Hiệp tại Trung Quốc. Những ngày qua, mưa lớn nghiêm trọng khiến mực nước tại hồ chứa Tam Hiệp tăng cao kỷ lục, buộc các nhà chức trách phải xả lũ 11 cửa. Quyết định bất khả kháng này khiến hàng triệu người dân ở vùng hạ lưu ngồi trên đống lửa. Người dân sống dọc sông Dương Tử phải đối mặt với nguy cơ lũ lụt nghiêm trọng sau khi đập Tam Hiệp xả lũ. Theo báo điện tử chính phủ, nguy cơ mưa, bão, lũ dồn dập trong những tháng cuối năm, đặc biệt là ở khu vực miền Trung do càng về cuối năm, xác suất xuất hiện La Nina lại càng lớn. Đặc biệt, từ tháng 10 đến tháng 12, La Nina xuất hiện với xác suất khoảng 70 đến 90%. Cũng trong tháng 4 năm 2024, thế giới ghi nhận các trận động đất có cường độ khác nhau tại nhiều quốc gia. Trong đó, đáng chú ý nhất là trận động đất có độ lớn 7,2 xảy ra ở ngoài khơi Đài Loan, làm ít nhất 12 người thiệt mạng và hơn 1.100 người bị thương. Sáng mùng 4 tháng 4, một trận động đất mạnh đã làm rung chuyển thành phố Mang Nhai thuộc tỉnh Thanh Hải, Tây Bắc Trung Quốc. Theo Trung tâm Mạng lưới động đất Trung Quốc CNC, trận động đất có độ lớn 5,5 xảy ra lúc 8 giờ 39 ngày 4 tháng 4. Tại tỉnh Sơn La từ đêm 12 tháng 8, mưa lớn khiến 4 vị trí trên địa bàn bị sạt lở nghiêm trọng, gây ách tắc giao thông từ 6 giờ sáng 13 tháng 8. Trên quốc lộ 43 có 2 đoạn bị sạt tại xã Tân Phong, huyện Phù Yên. Mưa lớn những ngày qua khiến nhiều nơi ở Cao Bằng xảy ra lũ, ngập úng cục bộ. Tại xã Triển Lao, huyện Mường Lay, tỉnh Sơn La, đất đá sạt đổ tường làm 2 cháu nhỏ đang ngủ bị thương. Vài chục năm trở lại đây,
càng ngày các hiện tượng thời tiết càng khó dự đoán hơn. Năm 2023 là một năm nhiều kỷ lục đáng buồn về thời tiết. Tháng 7 năm 2023 còn được ghi nhận là tháng nóng nhất trong vòng 120.000 năm trở lại đây. Thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc trải qua đợt nắng nóng gay gắt dài kỷ lục khi có gần 10 ngày liên tiếp hứng chịu nhiệt độ hơn 35 độ C. Trong khi đó, ở Nam Cực, nhiệt độ cũng lên tới gần 9 độ C. Một số nước châu Âu cũng bị ảnh hưởng bởi nhiệt độ cao. Thủ đô của Ý và 8 thành phố khác đã đưa ra cảnh báo đỏ về nhiệt độ vào ngày 21 tháng 6, với nhiệt độ dự kiến vượt 40 độ C. Trên đây chỉ là một số hiện tượng thời tiết đáng báo động xảy ra trong thời gian gần đây, đúng như những gì Kim Truy đã dự báo từ đầu năm 2023, từ việc lũ lụt sẽ đến khắp nơi hay các thảm họa thiên nhiên trên thế giới. Còn nhiều hơn những hiện tượng khí hậu cực đoan khác mà chúng ta cần lưu ý, như hạn hán kéo dài, băng tan nhanh chóng ở hai cực và những cơn bão nhiệt đới ngày càng mạnh. Sự biến đổi này đòi hỏi chúng ta phải hành động ngay lập tức để giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu và bảo vệ hành tinh của chúng ta cho các thế hệ tương lai. Thời đại hiện nay, dù cho công nghệ trí tuệ nhân tạo phát triển ngày càng vượt bậc, sự hiện đại trong cuộc sống ngày càng được nâng cao, nhưng trái ngược với điều đó, sức khỏe của con người lại ngày càng trở nên suy yếu đi một cách rõ rệt và dễ dàng phát sinh bệnh tật. Những tác động của biến đổi khí hậu lên đời sống và sức khỏe của chúng ta không phải lúc nào cũng rõ ràng, nhưng sự thực là những yếu tố ngoại cảnh như thời tiết, khí hậu có ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe. Chắc hẳn ai trong những lúc giao mùa cũng từng gặp các vấn đề như hắt hơi, sổ mũi, dị ứng, thể hiện sự nhạy cảm của cơ thể đối với các tác nhân bên ngoài. Ngoài ra, có những người rất dễ ốm trong thời tiết lạnh, có những người thì cơ thể không thể chịu nóng nực. Vì vậy, có thể nói rằng, thời tiết, khí hậu là một trong những yếu tố quyết định sức khỏe của chúng ta. Biến đổi khí hậu dẫn đến tần suất và cường độ của các hiện tượng thời tiết cực đoan, gây ra nhiều vấn đề về sức khỏe như tổn thương cơ thể, nhiễm trùng. Nước lũ có thể mang theo các tác nhân gây bệnh, dẫn đến dịch bệnh bùng phát như tiêu chảy, sốt xuất huyết và viêm não Nhật Bản. Biến đổi khí hậu góp phần làm gia tăng ô nhiễm không khí, khi các hạt bụi mịn và khí độc làm tăng nguy cơ mắc các bệnh hen suyễn và các bệnh phổi mãn tính. Sự thay đổi trong môi trường sống và hệ sinh thái do biến đổi khí hậu ảnh hưởng đến sự lan truyền của các bệnh truyền nhiễm. Các loài côn trùng như muỗi, ve và bọ chét vốn là tác nhân truyền bệnh, có thể di chuyển đến các khu vực mới do thay đổi khí hậu. Bên cạnh đó, biến đổi khí hậu không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất mà còn có tác động tiêu cực đến sức khỏe tâm thần. Trẻ em và thanh thiếu niên đặc biệt dễ bị tổn thương trước những thay đổi về môi trường sống. Sự mất mát, di rời và thay đổi môi trường học tập có thể gây ra căng thẳng, lo âu và các vấn đề tâm lý khác. Nhiều năm trước đây, Kim Truy đã có nhiều dự ngôn tiên tri về tình hình biến động trên thế giới, những ảnh hưởng tiêu cực của biến đổi khí hậu cũng như thiên tai giáng xuống nhân loại. Thông qua thiền định và kết nối sâu, Kim Truy đã nhìn thấy những viễn cảnh cho tương lai. Nhiều thông tin đã được đăng tải cũng như chia sẻ công khai trong những chương trình cộng đồng, nhưng chưa nhiều người thật sự nhận ra vấn đề để thay đổi. Những thông tin như tình hình chiến sự leo thang căng thẳng hiện nay ở Trung Đông đã được tiên đoán cách đây 3 năm từ khi chưa có dấu hiệu hình thành, hay hình ảnh Trump sẽ tái đắc cử Tổng thống Mỹ được nhìn thấy cách đây 1 năm đều đã được đưa vào trong các bài viết dự báo công khai. Tính đến thời điểm hoàn thành video này, những dự ngôn trong bài dự báo tình hình năm 2024 được đăng tải trên blog Vashna Thiên Kim vào ngày 21 tháng 2 đã ứng nghiệm gần như toàn bộ. Bạn nghĩ sao về những dự ngôn này? Bạn có thể xem lại nội dung đầy đủ của bài tiên tri năm 2024 và chu kỳ 9 năm tới ở link bên dưới phần bình luận để có câu trả lời xác đáng nhất cũng như những định hướng trong thời gian tiếp theo. Nhiều nội dung dự ngôn của Kim Truy chưa được công khai nhưng cũng đã được đăng tải lên kênh Facebook Vashna Thiên Kim với chế độ khóa để ghi dấu mốc thời gian phát hành. Nhưng đến nay, mọi khía cạnh ngày càng trở nên tiêu cực, con người không thể nhận ra được thảm họa sắp ập tới gần như thế nào, nên những dự ngôn này sẽ dần được hé mở như những lời cảnh báo cấp thiết. Một trong những tiên tri cảnh báo xuất hiện nhiều lần chính là dịch bệnh. Như bài đăng ngày 25 tháng 4 năm 2023 có chép rằng: một buổi thiền sâu nhìn thấy hình ảnh và thông tin về một bệnh dịch lạ có thể sẽ xảy ra giống như bệnh thủy đậu nhưng không phải.
Mụn nước đỏ li ti mọc khắp toàn thân và gây nóng ngứa từ trong phát ra và lây lan như dạng nhiễm virus. Thông qua thiền kết nối, Kim Sri đã nhìn thấy những viễn cảnh các loại bệnh lạ mới xuất hiện cùng lúc và trở thành đại dịch. Trong số đó, có một loại virus chết chóc mới xuất hiện, có sức lây lan, tàn phá cực kỳ nguy hiểm và sẽ không có một loại vaccine hay phương thuốc nào có thể chữa trị được. Đại dịch sắp tới được tiên tri sẽ có rất nhiều người tử vong, thậm chí quy mô còn lớn hơn gấp nhiều lần so với sức tàn phá của đại dịch Covid. Đây là loại bệnh lây lan qua thể khí, từ trường năng lượng của người nào thấp sẽ rất dễ bị nhiễm bệnh. Điều gì xảy đến sẽ phải xảy đến, thế giới sẽ sớm được chứng kiến viễn cảnh này. Vậy, giải pháp nào cho tính mạng của con người? Để phòng chống dịch bệnh, có rất nhiều phương pháp quen thuộc như tiêm vaccine phòng tránh xa những nơi tiềm ẩn nguy cơ phát bệnh. Tuy nhiên, đó thường chỉ là những giải pháp phòng bệnh, nhưng bệnh tật có thể đến với chúng ta bất kỳ thời điểm nào và không phải lúc nào cũng có thể xác thực nguyên nhân, đặc biệt đối với những dịch bệnh lạ chưa bao giờ xuất hiện. Đối với Usuhariki, rất nhiều bệnh mãn tính không tìm ra nguyên nhân hoặc phương pháp chữa trị dứt điểm đã được phát hiện nguyên nhân gốc rễ và chữa khỏi chỉ trong thời gian ngắn, như viêm da cơ địa, u nang buồng trứng bẩm sinh hay các vấn đề tinh thần. Hơn 100 ca bệnh như vậy đã được Vajna chữa khỏi. Chính vì vậy mà chúng tôi tin rằng nguồn năng lượng Minaki trong phương pháp Usuhariki có thể xử lý triệt để những căn bệnh bởi vi khuẩn, virus gây dịch bệnh hàng loạt khi không có bất kỳ loại vaccine hay phương thuốc nào chữa được. Cùng với đó, lối sống Vajna chính là liều thuốc giúp duy trì sự ổn định, bền vững kết quả chữa trị có được từ Minaki. Bệnh tật có thể được chữa khỏi, nhưng sau khi chữa bệnh, người bệnh cần thay đổi tâm thức, nhận thức và lối sống để có thể duy trì được sự khỏe mạnh. Thực hành lối sống Vajna giúp cân bằng năng lượng bên trong, yêu thương, hòa nhập và kết nối với mọi người. Chính điều này sẽ góp phần bảo vệ môi trường vì nó khuyến khích sự kết nối giữa con người với thiên nhiên và tập trung vào việc sử dụng tài nguyên một cách bền vững và tôn trọng các yếu tố tự nhiên. Khi thực hành theo lối sống Vajna, một người không những có được sức khỏe ổn định mà còn có thể ngăn ngừa bệnh tật khi sức đề kháng được tăng cao. Thêm vào đó, chính họ cũng sẽ cảm thấy hạnh phúc và bình an hơn. Đầu tháng 9 vừa qua, cơn bão Yagi đổ bộ vào miền Bắc Việt Nam đã gây ra rất nhiều thiệt hại về người và của. Đây là cơn bão mạnh nhất trong khu vực Biển Đông trong vòng 30 năm qua, với cường độ tăng rất nhanh và duy trì cấp siêu bão trong thời gian dài. Bão khiến thành phố Hải Phòng, Quảng Ninh, Thái Bình phải cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 4, tức là gần cấp thảm họa. Tỉnh Yên Bái, Lào Cai phải cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai tới cấp 3 đối với lũ quét, sạt lở đất, tức là cấp cao nhất. Do mưa lớn từ mùng 8 tháng 9, nên mực nước trên nhiều sông, suối ở Bắc Bộ lên nhanh. Trong đó, mực nước trên sông Thao, sông Lô, sông Thương, sông Gâm đều vượt báo động 3, một số sông vượt báo động 3 từ 3 đến 4 mét. Tại Hà Nội, mực nước sông Hồng cũng ghi nhận cao nhất trong 20 năm. Điều đặc biệt đáng chú ý là hiện tượng này đã được Kim Sri dự đoán từ trước đó 2 tuần. Trên Facebook Vajna Thiên Kim, Kim Sri đã đăng công khai ngày 18 tháng 8 với nội dung thật sự lo lắng cho miền Bắc, Trung về tình hình bão lũ sắp đến. Trong phần bình luận đầu tiên của bài viết, Kim Sri chia sẻ, tình hình thời tiết sẽ không như dự báo, mà mưa bão sẽ đến muộn bắt đầu từ cuối ngày 18 tháng 9, kéo dài đến hơn 10 ngày và sẽ khiến Hà Nội tê liệt khi rơi vào trạng thái ngập lụt diện rộng, giao thông tắc nghẽn và hệ thống cống rãnh bắt đầu xảy ra vấn đề nặng. Nó trào ngược lên và không cách nào thông đi đâu được. Và sự thực đã diễn ra đúng như dự báo của Kim Sri. Thời điểm đăng bài trên Facebook, chưa có ai thông tin gì về cơn bão Yagi sẽ tiến vào miền Bắc đầu tháng 9. Nhưng cơn bão Yagi xuất hiện vào đúng khoảng thời gian dự báo đã gây ra ngập lụt và thiệt hại rất lớn về người và của ở miền Bắc Việt Nam. Ngày 9 tháng 9 vừa rồi, Kim Sri tiếp tục đăng tải dự báo về cơn bão mới tiến thẳng tiếp đến khu vực miền Bắc và Hà Nội lại có thêm sóng gió khi sau ngập lụt là ô nhiễm và dịch bệnh trổ lên diện rộng. Tới thời điểm video này chuẩn bị được đăng tải, bão số 4 đã đổ bộ vào Bắc Trung Bộ, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất. Cơn bão đã khiến hơn 291.000 học sinh ở Thừa Thiên Huế phải nghỉ học tránh bão. Không dừng lại ở đó, ngày 24 tháng 9, Kim Sri cũng bày tỏ sự lo lắng đến với đồng bào miền Trung và miền Bắc qua dự báo về tình hình bão lũ tháng 10 năm 2024. Dự báo tình hình bão lũ miền Trung, Bắc sắp tới. Trước khi đưa thông tin, hình ảnh đã nhìn thấy trong thời thiền sáng nay,
Tôi cầu nguyện và gửi niệm lành đến vùng miền Trung và hy vọng mọi việc đã nhìn thấy sẽ không xảy ra. Bạn có thể xem đây như là một thông tin để tham khảo, còn lại không tin cũng không sao. Bạn có thể bỏ qua và xem như tin rác. Mọi cảnh báo đều từ mục đích tốt đẹp. Nếu ai đó đang ở tại những vùng đất dễ sạt lở và từng có lũ ngập cao thì nên di tản tạm thời rời đi trong 2 tháng tới. Đầu tháng 10 năm 2024, sạt lở nặng diện rộng sẽ xảy ra ở khắp nơi tại các khu vực miền Trung. Nhiều cụm nhà, cầu đường tự nhiên đổ sụp gần như bị chôn vùi. Và cũng đầu tháng 10 trở đi, Kim nhìn thấy luồng sóng năng lượng như vũ bão đang tiến thẳng vào miền Trung. Điều này như lần trước Kim đã từng quan sát thấy luồng sóng năng lượng này qua thời Thiền. Và từ đó là cơn bão Yagi tiến vào khu vực miền Bắc. Cả Hà Nội nơi chưa từng bị bão lớn tàn phá hay ngập lụt cũng bị nên mới bày tỏ nỗi lo và cảnh báo mọi người. Ở thời điểm Kim nhìn thấy bảng năng lượng có hình dạng lốc xoáy thế này để đưa ra nhận định có cơn bão sẽ tiến thẳng vào miền Bắc lúc đó cách gần 1 tháng trước khi xảy ra sự việc. Lúc đó đài khí tượng và toàn bộ chưa đưa bất cứ cảnh báo nào. Bạn có thể kiểm tra lại thông tin của bài đăng cũ của Kim trên Facebook để thêm góc nhìn rồi nhận định. Ở lần này, Kim quan sát thấy cụ thể tầm đầu tháng 10 năm 2024 đến giữa tháng 10 năm 2024, cơn lốc xoáy năng lượng này sẽ tạo thành cơn bão to đi từ hướng Nam, thẳng tiến vào miền Trung và sau cơn bão to kèm mưa kéo dài này sẽ gây ngập lụt lên đến mái nhà. Nó xảy ra ở Quảng Bình và các vùng lân cận trong miền Trung. Cục diện diễn ra rất đáng lo ngại khi toàn bộ mạch giao thông đường bộ bị nghẽn. Muốn cứu hộ cũng không có đường nào, do sạt lở và ngập lụt gây nên. Lúc này, toàn bộ chỉ biết cầu nguyện và chờ đợi lũ rút để tìm cách khắc phục hậu quả. Nhìn thấy tàn cuộc đói rét khắp nơi, rất nhiều người mất. Đặc biệt, thông tin truy cập còn cho thấy 3 ngày nữa, từ 28 tháng 9 năm 2024, có khả năng cao một cơn bão to lại đổ bộ miền Bắc. Cả Hà Nội cũng ảnh hưởng. Tuy cơn bão này không to đến mức như cơn bão Yagi vừa rồi, nhưng mưa rông kéo dài sẽ làm ngập lụt lần này nặng nề hơn. Những thông tin trên chỉ là dự báo theo khả năng tiên tri. Thực tế có thể sẽ không xảy ra, nhưng trời không cho ai không khả năng gì để không ứng dụng. Có lý do thì tôi mới nhìn thấy trước. Bao lần trước đã ứng nghiệm, vậy cho nên tôi mới quyết định sẽ trung dung cung cấp thông tin dự báo một cách thuần túy, để nếu điều này có xảy ra thì những người ở tại các khu vực trên cũng có phương án dự phòng. Cẩn thận phòng tránh vẫn tốt hơn, đúng không? Cầu nguyện và gửi niệm lành đến tất cả. Hãy tiếp tục theo dõi các thông tin về khí tượng để có những sự chuẩn bị, hành động thiết thực trước tình hình thiên tai, bão lũ khó lường và nguy hiểm. Mọi người có thể xem nhẹ hoặc không chú ý, nhưng thật ra rất nhiều loại virus mới đã và đang âm thầm lây lan trong cộng đồng. Chúng không gây thương vong hàng loạt, nhưng lặng lẽ phá hủy hệ thống hô hấp và hệ miễn dịch, dẫn đến sức phòng thủ của con người trước những dịch bệnh nguy hiểm hay sự ảnh hưởng chung do sự sụp đổ của hệ sinh thái toàn cầu trở nên vô vọng. Không chỉ có dịch bệnh, dự ngôn của Kim Sri còn cho thấy nhiều sự kiện, nhiều thảm kịch khác sẽ xảy đến, như sóng thần, động đất sẽ xảy ra ở Nhật Bản trong khoảng năm 2025, gây hậu quả thảm khốc chưa từng có. Nhiều thành phố bị hủy diệt, số lượng người chết lên đến hàng chục ngàn người. Donald Trump sẽ tái đắc cử tổng thống Mỹ. Thiên tai ngày một nhiều và đạt cấp độ thảm họa. Nông nghiệp bị ảnh hưởng nặng nề, không có năng suất, vật giá leo thang chóng mặt, nạn đói hoành hành. Nạn cháy rừng từ 2025 cũng sẽ tăng vọt. Núi lửa phun trào đồng loạt phá hủy nhiều khu định cư, gây ô nhiễm không khí do khí độc dưới lòng đất tràn lên, kết hợp với nạn nội chiến, bạo loạn diễn ra ồ ạt. Người dân khắp nơi khổ sở chạy loạn mất phương hướng. Từ năm 2030 sẽ có nhiều nơi bị sóng thần phá hủy, lương thực khan hiếm, điện năng thiếu hụt, khiến con người một lần nữa sẽ phải đối mặt với kỳ của băng hà. Một lần nữa, đây không phải là một lời trêu đùa. Đây là những lời cảnh báo rất khẩn cấp. Đường link các bài dự ngôn sẽ được để bên dưới phần bình luận để bạn có thể đọc lại các dự ngôn của Kim Sri đã đăng tải để kiểm chứng những điều đã xảy ra và theo dõi thêm những dự ngôn mới, chuẩn bị cho tương lai sắp tới. Có thể nói rằng, biến đổi khí hậu có tác động mạnh mẽ lên sức khỏe, tinh thần và cuộc sống của tất cả mọi người. Vậy, đâu là giải pháp cho mỗi cá nhân để ứng phó với tình trạng khí hậu đang ngày một trở nên cực đoan? Giải pháp bảo vệ sức khỏe toàn diện trong thời kỳ biến đổi khí hậu mạnh mẽ nhất mà mỗi cá nhân có thể làm cho chính mình và cho thế giới chính là thay đổi lối sống. Lối sống bao gồm nhiều khía cạnh: các thói quen, lịch trình sinh hoạt, chế độ ăn uống, hoạt động thể chất
và thậm chí bao gồm cả cách chúng ta suy nghĩ và ứng xử trong các mối quan hệ. Một lối sống lành mạnh, cân bằng là lối sống bao quát toàn bộ khía cạnh của sức khỏe toàn diện. Sức khỏe thể chất, tinh thần, trí tuệ, xã hội và tâm linh. Mỗi khía cạnh của sức khỏe toàn diện đều quan trọng và cần thiết đối với bất kỳ ai, nhưng sự thực là không phải ai cũng hiểu rõ vai trò và ý nghĩa của từng khía cạnh sức khỏe này. Mỗi người chúng ta sinh ra đều có sẵn sức khỏe toàn diện. Đó là quy luật của tự nhiên. Nhưng vì con người thực sự đang sinh hoạt có các thói quen trái với các quy luật tự nhiên, nên mới dẫn đến mất cân bằng, xảy ra bệnh tật, biểu hiện cuối cùng qua sức khỏe thể chất. Để sống thuận tự nhiên, mỗi người phải đi từ trong ra ngoài, từ rễ đến ngọn là từ tâm linh, từ tinh thần, xã hội, trí tuệ và cuối cùng là sức khỏe thể chất. Có thể nói rằng hầu hết mọi người đều đang sống ngược lại với dòng chảy của tự nhiên, chỉ lo về cái yếu tố thấy được là sức khỏe thể chất mà không hiểu được rằng đó chỉ là biểu hiện cuối cùng của sự mất cân bằng trong cơ thể. Chính vì vậy, Vajna cung cấp con đường để lấy lại 5 khía cạnh của sức khỏe, với nền tảng của sức khỏe tâm linh là Usuha Reiki. Đa số mọi người đều gặp các vấn đề về tinh thần hay mối quan hệ. Nguyên nhân đến từ việc không rõ mục đích thật sự của sự tồn tại của bản thân. Là lối sống cân bằng lành mạnh, thân, tâm, tuệ, linh, nguồn. Lối sống Vajna chính là kim chỉ nam dẫn mọi người đến với mục đích cuối cùng của cuộc đời. Đạt được sức khỏe toàn diện theo lối sống Vajna thì hành trình của một người sẽ là một chuyến hành trình đi từ ganh ghét đến yêu thương, từ khuyết thiếu đến trọn vẹn. Khi mỗi cá nhân đều có thể thực sự thực hành lối sống Vajna, tương lai sẽ được mở ra với thế giới mới hòa bình, nơi mỗi người đều có sự đủ đầy từ bên trong, tạo nên những cộng đồng lành mạnh và cân bằng. Bao quát toàn bộ 5 khía cạnh của sức khỏe toàn diện, lối sống Vajna xây dựng những thói quen có nhiều lợi ích cho sức khỏe như hít thở, thiền, tập yoga, cùng thời gian biểu khoa học, song hành cùng chế độ ăn uống đầy đủ dưỡng chất, phù hợp với thể tạng của mỗi người để có thể hấp thụ dinh dưỡng tốt nhất. Ngoài ra, lối sống Vajna cũng tập trung vào việc phát triển về tinh thần, trí tuệ và tâm linh của mỗi người qua việc rèn luyện những thói quen tích cực trong đời sống để luôn có những suy nghĩ đúng đắn, hành động chánh niệm. Bên cạnh việc cung cấp tri thức và các phương pháp ứng dụng riêng biệt, cộng đồng nhà Usuha Reiki là nơi để mọi người cùng thực hành lối sống Vajna dưới sự đồng hành, hỗ trợ, hướng dẫn chi tiết từ Vajna. Với phương châm, ai cũng xứng đáng có một sức khỏe toàn diện, những hoạt động miễn phí, những chương trình ứng dụng, những workshop chia sẻ tri thức được cộng đồng duy trì đều đặn hàng ngày, hàng tuần nhằm mục tiêu giúp nâng cao sức khỏe xã hội và lan tỏa giá trị của lối sống Vajna. Nhà Usuha Reiki hiện đã có cơ sở tại Hạ Long, sắp tới là Nha Trang và sẽ tiếp tục mở rộng trên khắp tỉnh thành để kết nối các thành viên cũng như hiện thực hóa được các mục tiêu đã đề ra. Trong đó, cốt lõi là việc hướng dẫn, đồng hành cùng thành viên thực hành phương pháp Usuha Reiki để tự nâng cao sức khỏe bản thân cũng như giúp đỡ được những người thân yêu xung quanh. Là phương pháp do Vajna Thiên Kim Sri sáng tạo, Usuha Reiki kết nối với nguồn năng lượng Minaki, nguồn năng lượng nguyên thủy có tính biết cùng với lối sống Vajna cũng chính là hành trình bạn thanh lọc thân tâm, chữa lành cho chính mình, thay đổi những thói quen xấu, cài đặt lại thói quen tốt, niềm tin đúng đắn, làm mới bản thân, từ đó nâng cao chất lượng sống, hướng đến cuộc sống bình an, khỏe mạnh và hạnh phúc. Phương pháp Usuha Reiki giúp bạn mở khóa những chức năng sẵn có trong cơ thể mà không được sử dụng, là chìa khóa mở những cánh cổng đã bị phong ấn rất lâu trong cơ thể, cũng chính là nền tảng của sức khỏe tâm linh, gốc rễ của một sức khỏe toàn diện. Trong thực tế, rất nhiều chủ thể đã được thực chứng hiệu quả từ phương pháp này, cho thấy sự ứng nghiệm của Usuha Reiki với mọi loại vấn đề về sức khỏe. Trong chuỗi sự kiện 5 ngày hỗ trợ sức khỏe vừa rồi tại Hạ Long, 100% người tham dự hài lòng khi được trị liệu bằng phương pháp Usuha Reiki, từ những vấn đề về xương khớp, đau lưng, thoát vị, cho đến những vấn đề về tinh thần như căng thẳng, mất ngủ, rồi rất nhiều vấn đề đã chữa trị lâu năm không khỏi như viêm da cơ địa. Phương pháp Usuha Reiki đã chứng minh sự thần kỳ khi chủ thể cảm nhận được hiệu quả ngay lập tức, sự thay đổi 80% trên cơ thể của chính mình. Hiểu được sâu sắc những ảnh hưởng của tình hình biến đổi khí hậu lên sức khỏe của mỗi người, Vajna Group đã tổ chức hội nghị
bảo vệ sức khỏe toàn diện trong thời kỳ biến đổi khí hậu, nhằm cung cấp những kiến thức chuyên sâu về sức khỏe toàn diện và các phương pháp phòng tránh bệnh tật trong bối cảnh biến đổi khí hậu và tình hình nóng lên của trái đất. Sự kiện đã thu hút sự góp mặt của nhiều khách mời đặc biệt, bao gồm những người đã trải nghiệm 5 ngày hỗ trợ sức khỏe, các thành viên trung tâm Usuhariki Healing cùng toàn thể thành viên Vajna. Từng khía cạnh của sức khỏe toàn diện đã được Thiên Kim Sri phân tích kỹ càng, giúp người tham dự có sự hiểu biết sâu sắc và đúng đắn về sức khỏe của bản thân, từ đó biết cách cải thiện sức khỏe của mình. Ngoài ra, người tham dự cũng được hiểu biết thêm về thể tạng theo khoa học Ayurveda. Đặc biệt, Vajna rất vui khi được lắng nghe các chủ thể trải nghiệm chia sẻ về cảm nhận và cảm xúc của họ khi trực tiếp tham gia và thực chứng sự hồi phục của cơ thể qua chương trình. Những lời chia sẻ đầy cảm xúc và chân thành từ người tham gia đã mang lại những giây phút sâu lắng, gần gũi, tạo nên không khí đầm ấm và kết nối, chính là nguồn động lực mạnh mẽ để Vajna tiếp tục sứ mệnh mang sức khỏe toàn diện đến với mọi nhà. Tối đấy là cháu có ngủ ngoan hơn, cháu đỡ ngứa hơn. Như thế là tối đầu tiên là cháu cũng đã ngủ ngoan rồi, cháu có dậy nhưng cháu ngủ ngoan. Mà bình thường là cháu cứ câu rét thôi. Thế nhưng đến tối thứ hai là cháu không câu rét nữa. Là cũng mở điều hòa nhưng mà cháu đạp vào chân cháu bình thường. Cháu không rét nữa. Thế từ hôm ấy này là cháu dậy như thể như tối hôm qua này. Cháu dậy cháu chỉ ngứa có một đợt xong là cháu ngủ ngon đến sáng. Thế xong là từ lúc mà cháu ngủ ngon đến hiện giờ là cháu không có ngứa có gái nữa. Tôi cũng thấy đã đi chụp chiếu rồi, thì cái lưng của tôi là bị phồng này, xẹp này, vẹo này, đấy, và nó lồi hẳn cái cục lên. Nhưng bây giờ tôi sờ thì không thấy gì nữa rồi. Đấy, cái lưng này nó rất là nhẹ, cứ mà hẳn cái cục này nó lồi hẳn lên đấy. Đấy, và bây giờ thì không thấy nữa. Thế cho là cái chân này thì khi mà cái lưng của mình, cái cuộc sống của mình đấy, nó thẳng ra rồi thì cái chân của mình tự nhiên nó nhẹ. Cuối buổi hội nghị, 5 người may mắn đã được lựa chọn để Thiên Kim Sri tư vấn thể tạng trên nền tảng y học Ayurveda trực tiếp. Qua phần tư vấn thể tạng, mỗi người lại hiểu hơn về thể trạng sức khỏe của mình để từ đó đưa ra chế độ ăn uống, sinh hoạt phù hợp, điều mà trước đây không phải ai cũng biết. Hội nghị đã nhấn mạnh tầm quan trọng của một lối sống cân bằng, nơi mỗi người đều có thể tự chăm sóc và duy trì sức khỏe từ những thói quen đơn giản nhất. Để có được sức khỏe toàn diện và ổn định, mỗi người đều cần duy trì những thói quen tích cực, chú trọng mỗi hoạt động trong sinh hoạt hàng ngày của mình. Mỗi người đều tự có thể chăm sóc cho chính mình và bắt đầu thực hành lối sống Vajna tại nhà để có sự cân bằng thân, tâm, tuệ, linh, nguồn. Chính vì những nguyên nhân như vậy, Vajna sẽ có mặt ở khắp mọi tỉnh thành để xây dựng lối sống Vajna đến cho tất cả mọi người, để mỗi người đều có sức khỏe toàn diện. Với mỗi cá nhân cam kết thay đổi thói quen và lối sống, chúng ta sẽ cùng nhau chung tay cân bằng hệ sinh thái, bảo vệ môi trường và cải thiện chất lượng cuộc sống. Cùng nhau, chúng ta sẽ tạo ra một cộng đồng mạnh mẽ và gắn kết, nơi mỗi thành viên đều đóng góp tích cực vào việc xây dựng một tương lai bền vững. Sự thay đổi tích cực này không chỉ dừng lại ở mức cá nhân mà sẽ lan tỏa ra toàn xã hội, tạo nên một làn sóng mới về ý thức bảo vệ môi trường và sức khỏe. Thông qua các chương trình đào tạo, giáo dục, các chiến dịch nâng cao nhận thức và các hoạt động cộng đồng, Vajna sẽ hỗ trợ mọi người hiểu rõ hơn về tầm quan trọng của lối sống bền vững. Đồng thời, Vajna cũng sẽ thúc đẩy việc bảo vệ và tái tạo các khu vực tự nhiên, từ đó giúp bảo tồn đa dạng sinh học và giữ gìn cảnh quan thiên nhiên. Với sự hỗ trợ từ Vajna, mỗi người sẽ có cơ hội tham gia vào các hoạt động, các dự án cộng đồng và các phong trào bảo vệ môi trường. Qua đó, không chỉ môi trường sống của chúng ta được cải thiện mà sức khỏe tinh thần, thể chất của mỗi người cũng sẽ được nâng cao. Vajna tin rằng khi mỗi người đều ý thức và hành động vì một mục tiêu chung, chúng ta sẽ xây dựng được một thế giới tươi đẹp và bền vững hơn cho các thế hệ tương lai. Tiếp nối hành trình tại Hạ Long, Trung tâm Usuhariki Healing sẽ tiếp tục được ra mắt tại Nha Trang, Khánh Hòa. Không chỉ mang lại những lợi ích trực tiếp về sức khỏe tới người tham dự, hỗ trợ trị liệu, phục hồi các bệnh lý nặng, bệnh mãn tính, bệnh lạ. Các chương trình được tổ chức tại Trung tâm Nha Trang hứa hẹn sẽ mang đến nhiều giá trị về cả thể chất và tinh thần qua các hoạt động mang tính động như retreat, giải phóng hình thể, giải phóng tắc nghẽn, cân bằng năng lượng. Hãy theo dõi fanpage của Vajna Group và Facebook Usuhariki Healing để không bỏ lỡ thông tin về các hoạt động tiếp theo của Vajna bạn nhé! Biến đổi khí hậu là một thách thức toàn cầu, đòi hỏi sự nỗ lực và hợp tác từ mọi người.
Hẳn ai cũng đã biết tình hình khí hậu toàn cầu đang chuyển biến xấu đi, nhưng lại không biết bản thân có thể làm được gì. Thực chất, sự thay đổi đơn giản bắt đầu từ ý thức bảo vệ sức khỏe chính mình của từng cá nhân. Con người chúng ta nên hướng đến duy trì lối sống tích cực, trước nhất chính là để bảo vệ sức khỏe của bản thân mình. Từ đó, bảo vệ được những người thương yêu xung quanh trước những tình hình thời tiết, thiên nhiên biến động khó lường trong tương lai. Một xã hội nơi chúng ta nhận thức rõ lối sống đúng, lối sống thuận tự nhiên chính là bước thay đổi lớn nhất tới sự phát triển mọi hệ sinh thái trên trái đất. Chúng ta không chỉ có trách nhiệm với bản thân mà còn với thế hệ tương lai. Vì vậy, mỗi hành động nhỏ đều có thể góp phần tạo nên sự khác biệt lớn trong cuộc chiến chống lại biến đổi khí hậu. Hãy bắt đầu thay đổi lối sống của bạn ngay hôm nay để có sức khỏe toàn diện, cân bằng trong thời kỳ biến đổi khí hậu và để cùng chung tay bảo vệ trái đất, ngôi nhà chung của chúng ta. Các bạn vì ai cũng xứng đáng có một sức khỏe toàn diện, nhưng dưới tình hình hiện nay, tất cả chúng ta đều đang phải chịu ảnh hưởng nặng nề từ biến đổi khí hậu, trái đất nóng lên từng ngày. Chính vì vậy, nếu chúng ta sống thuận theo môi trường, thuận theo tự nhiên, hiểu và sống hài hòa với quy luật của tự nhiên và vũ trụ, chắc chắn chúng ta sẽ mang về được cái lối sống sức khỏe toàn diện mà Kim đã đề cập tới. Vì thế, tất cả chúng ta hãy cùng nhau cố gắng học hỏi và tìm hiểu về quy luật của tự nhiên và sống bảo vệ thiên nhiên, môi trường, sống thuận hòa với tự nhiên thì chúng ta sẽ thuận hòa với chính mình, kết nối được với chính mình thì chúng ta cũng sẽ kết nối được với tổng thể và tự nhiên. Vì thế, Kim mong muốn rằng các bạn có thể chung tay cùng Vajna Group lan tỏa những thông điệp tích cực, tốt đẹp và những cái tri thức cần thiết để mà cộng đồng hay bất kỳ ai cũng có thể chạm vào cái lối sống khỏe mạnh, thuận tự nhiên như thế này. Vajna Group. New vision, new life.